Máy tách gạch nước sinh trai động cơ chữa than, 2800W, vòng tua 12.000 vòng trên phút. Máy có 4 chức năng, cắt thẳng, cắt lít, chạy chỉ, bo cạnh. Máy có các phổ 80, 1m, 1m2, 1m6, 1m8. Thiết kế tháo lắp, gấp gọn, mang đi công trình. Quý khách quan tâm, vui lòng liên hệ với chúng tôi để được tư vấn và nhận báo giá.